Khi Chúa Giêsu cùng các môn đệ sang bên kia suối Giê-rôn, ở đây có một khu vườn, người vào đó với các môn đệ. Judas bên phàm ngồi đã đến đó nơi ấy, vì Chúa Giêsu từng đưa các môn đệ tới đó hội họp. Vậy Judas dẫn đội binh và lính gác số các thường tế và triển khai cấp cho. Chúng đến đây mang theo đèn vuông và võ khí. Chúa Giêsu đã biết trước mọi việc sẽ xảy đến. Người tin la và hỏi chúng: các người tìm ai? Chúng thưa rằng: tìm Giêsu Nazareth. Người bảo chúng: chính là ta đây. Judas bên phàm ngồi cũng đứng đây với chúng. Người vừa nói: chính là ta đây. Vì chúng lùi lại và ngã xuống đất, người lại hỏi chúng một lần nữa rằng: các người tìm ai? Chúng thưa: tìm Giêsu Nazareth. Người liền bảo: người liền đáp lại: ta đã bảo các ngươi rằng chính là ta đây. Vậy nếu các ngươi tìm ta thì hãy để cho những người này đi. Như thế là trọn lời đã nói trong những kẻ cha đã bị cho con không làm mất người nào. Bây giờ Simon Phêrô sân ăn cơm, liền bước ra lên tên đầy tơ bị thương tê và trên bên một bên tay phải đầy tơ ấy tên là Marco. Nhưng Chúa Giêsu bảo Phêrô: hãy sò gương vào vò, ta không uống chén cha ta đã ban cho ta sao? Bây giờ đội binh biến quan chức và lính gác của người Do Thái bắt trò đi, và Chúa đã điều người đến nhà Anna, vì ông này là nhà phụ ông Cai-pha, làm thường lệ năm ấy. Chính Cai-pha đã giúp ý kiến này cho người Do Thái, một người chết cho cả sức người. Nhưng Simon Phêrô và các môn đệ khác vẫn theo Chúa Giêsu. Môn đệ này quen biết vị thường tê, nên cùng với Chúa Giêsu vào trong sân vị thường tê. Còn Phêrô thì ở lại gần cửa. Môn đệ khác vì quen biết vị thường tê, nên ra nói với đứa giữ cửa và dẫn Phêrô vào. Đứa thứ gây giữ cửa để bảo Phêrô: chính ơn, ông có phải là con đẻ người này không? Phêrô đáp: không phải đâu. Còn đầy tơ và lính gác cãi nhau 100 lửa, họ đứng đây mà sưởi vì trời. Phêrô cũng ở đây sưởi với họ, vì thường tế hỏi Chúa Giêsu về các môn đệ và giáo lý của người đã lại rằng: tôi đã giảng công khai cho mọi người, tôi đã luôn luôn giảng trong các hội quan và đền thờ, nơi mọi người Do Thái họp nhau. Tôi không nói gì bí mật cả, sao lại hỏi tôi?
Nếu tôi nói sai thì hãy tỏ ra sai ở chỗ nào. Nếu tôi nói phải thì sao lại đánh tôi? Bây giờ anh đã để người đi trôi và dẫn tới từng tên em qua. Về đâu vẫn ở đây dưới, có người hỏi thế đủ. Cả ông nữa, có phải ông cũng là món để phép số? Về đâu nói rằng không phải đâu. Một tên đầy tớ vì dùng tên, có họ với người đầy tớ vì thuê đôi trên được tay bảo phép đủ. Ôi là chàng tay đứng ở trong vườn gọi ông tay sao? Một lần nữa về đâu lại trốn và thương thì cả đêm nay. Bây giờ họ nhiều người từ nhà khai hoa đến cổng đường. Trời đã sáng, người dâu hay không vào con đường vì sợ nhớ ẩn và không thể ăn mừng về vượt qua đường. Vậy thì là tôi phải ra ngoài con họ và hỏi các người này về tội chi? Chúng đáp lại rằng nếu nó chẳng phải là bên dân đi thì chúng tôi chẳng nộp cho ngài. Khi nó lô vào chung các ngươi nên quy mà sự đau yên quắc của các ngươi. Dân dơ may đáp lại rằng chúng tôi không có đem đến tham sự tự ái. Như thế là nghiệp lời Chúa Giêsu đã nói, người phải chết thành khi nó đô đến vào trong cung đường gọi Chúa Giêsu và hỏi người rằng ông có phải là mùa giáng cho đây không? Chúa Giêsu đáp rằng Từ đi con nói điều ấy, hay là con đã nghe ai nói về tôi? vì nó có trả lời rằng tôi không phải là người Do Thái đâu, nhưng người trong nước ông và các vị được tên đã nộp ông cho tôi. Ông đã làm chi? Chúa Giêsu đáp rằng Nước tôi không thuộc về thế gian này, giá như nước tôi thuộc về thế gian.
trả lời rằng chúng tôi có đầu và cứ theo luật ấy thì nó phải chết, vì nó đã tự xưng mình là con Thiên Chúa. nghe vậy Phi-la-tô càng thêm sợ hãi, ông lại vào công đường hỏi Chúa Giêsu: Quê ông ở đâu? nhưng Chúa Giêsu không đáp lại lời nào. Bây giờ Phi-la-tô bảo người rằng: Ông không trả lời cho tôi sao? Ông không biết tôi có quyền tha và cũng có quyền công lý công nhân ở ta. Chúa Giêsu đáp: nếu từ trên chẳng ban cho ông thì ông chẳng có quyền gì đối với tôi. Vì thế kẻ nộp tôi cho ông thì nặng tội hơn ông. Từ đó Phi-la-tô tìm cách để phá Chúa Giêsu, nhưng vẫn có hai lời kêu lên rằng: Nếu ông tha nó thì ông không phải là kẻ nghĩa thiết của hoàng đế, ai tự xưng là vua, tức là kẻ thù của vua. nghe lời ấy, Phi-la-tô truyền đưa Chúa Giêsu là ông ngồi trên quả cao, gọi là Ly Cốt Châu, tiếng gió hay gọi là Các Bà. Hôm đó là ngày áp lễ vượt qua, vào khoảng 12 giờ trưa. Phi-la-tô bảo dân đó phải rằng: Đây là của các ngươi. chúng đáp lại rằng: Nếm đi, không nên nó vào thờ ta. Phi-la-tô trả lời rằng: Nước của các người sao? các tướng lĩnh đáp lại rằng: Chúng tôi chỉ có một hoàng đế là Caesar. rồi Phi-la-tô cho người cho chúng đem đi đóng đinh. Chúng điều người đi, người phải có nơi cầm giá, biến về một nơi gọi là núi Sọ, tiếng gió hay gọi là Vương Cổ Hà. Ở đó chúng đóng đinh người trên đồng giá, cùng với hai người khác, mỗi người một bên. Chúa Giêsu ở giữa. Phi-la-tô tạo một bàn ăn và truyền đóng trên thập giá, và đã thấy Giêsu Na-ra-rét, vua dân Do Thái. Có nhiều người Do Thái đọc bàn án ấy, vì nơi Chúa Giêsu bị đóng đinh ở gần thành. Bàn án ấy được viết bằng tiếng Hy-ba, tiếng La-tinh và tiếng Hy Lạp. Vậy các thượng tế Do Thái đến thưa Phi-la-tô. Phi-la-tô Xin đừng biết của dân Do Thái, nhưng nên biết người này đã xưng mình là vua Do Thái. Phi-la-tô đáp lại rằng: Điều ta đã biết là biết. đóng đinh Chúa Giêsu rồi, chúng lấy áo người chia làm 4 phần, mỗi người một. Chúng lấy cả áo lông, nhưng áo lông không có đường may, và là tấm nguyên từ trên xuống dưới. Chúng liền bao nhau. Đừng xem ta, nhưng thêm lúc tâm xem ai được. Như thế là trọn lời kinh thánh rằng: chúng đã chia nhau áo và cũng không áo lông, và quân lính đã làm như vậy. Đứng gần tầm giá Chúa Giêsu,
chỉ có mẹ người và Maria Cleophas là chị em với mẹ người và Maria Magdalena thấy mẹ người và bên cạnh có môn đệ người yêu Chúa Giêsu thương mẹ thương bạn này là con bạn rồi người vào môn đệ đây là mẹ con. và từ lúc đó con đệ đưa mẹ người về nhà mình. Chúa Giêsu biết từ nay mọi sự đã hoàn tất và để trọn lời sách thánh người nói ở đây có một mình đầy dâm, người ta liền lấy viên bọt để thăm dâm Chúa rồi buộc vào núi đồng và đưa lên trò nên một trung tâm gọi Chúa Giêsu nói mọi sự đã hoàn tất. rồi người gục đầu xuống là ngày ăn lễ và không để xác trên thập giá ngày sa bát vì là ngày lại lễ người do phải xin Phi-la-tô cho đánh dập bóng chân liền người đi tự mình và nó giáp xuống còn lính liền đánh dập bóng chân người thứ nhất rồi người thứ hai cả hai bị đóng đinh người tên gần Chúa Giêsu thấy người đã chết chúng không nên dập bóng chân người nữa nhưng có một đêm linh ngọt khác mà tâm vào thành thân thì thương và mau thầy kẻ đã đâm xem thấy việc này đã làm chứng và trước của người thì và người ấy biết rằng mình đã nói thật để anh nghe cùng tin mọi việc có xảy ra để cho lời kinh thành người ta chẳng đánh dập cái xương nào của qua lời này chúng nhìn xem người chung đã đông kế đó Giuse Primatia một môn đệ của Chúa Giêsu nhưng là môn đệ trong bóng tôi vì sợ người Do Thái để xin Phi-la-tô cho cao giáp Chúa Giêsu xuống. Phi-la-tô cho phép ông liền đến và tất cả người đi cô đến vô cùng đêm ông này trước khi đã đến gặp Chúa Giêsu ban đêm ông mang một bình trộn dầu và thuốc thơm đồ trắng cây họ hàng dắt Chúa Giêsu xuống sức thuốc thơm và đều trong thân theo vết thương người Do Thái người làm ở chỗ Chúa Giêsu bị đóng đinh có một mùa vườn và trong vườn ấy có một ngôi mộ còn đôi chưa chôn cất người vì là ngày dọn lễ của người Do Thái và vì ngôi mộ ấy rất gần
nên họ ăn năn người mơ đó. Đó là lời